Xin chào các bạn. Khi chúng ta trồng hoặc chăm sóc những cây hoa phong lan, làm thế nào để giúp cho cây được phát triển nhanh hơn? Nhất là những cây hoa lan đang trong giai đoạn yếu và chậm phát triển, nó vẫn có được những chiếc rễ khỏe mạnh hơn. Khi chúng ta chăm sóc cho những chiếc rễ được khỏe mạnh cũng là lúc để các bạn có được nhiều cây hoa lan phát triển nhanh. Hôm nay tôi chia sẻ một loại phân bón mới và với một cách chăm sóc rất dễ, các bạn sẽ có được những cây hoa phong lan phát triển nhanh. Và cũng từ cách làm này, nó sẽ giúp cho cây hồi sinh được rễ khỏe mạnh hơn, cây xanh tốt hơn. Một phương pháp tuyệt vời và chúng ta có thể áp dụng trên những loài hoa lan khác, đều đem lại kết quả rất tốt. Khi các bạn sử dụng cách làm này, nó sẽ giúp cho những cây hoa phong lan luôn được xanh và chúng ta sẽ không cần phải tưới. Hoa sẽ nở rộ đẹp rực rỡ, giữ trên cành được lâu hơn. Và cách làm này sẽ giúp cho hoa nở lâu tàn và đẹp quanh năm. Khi các bạn có những cây hoa lan có những chiếc lá nó đã bị thối hoặc đã bị nấm như thế này, chúng ta cần phải kiểm tra kỹ để không phải vội bỏ những cây hoa lan này. Và việc đầu tiên là hãy bỏ hết những chất trồng này ra khỏi cây. Chất trồng rất ẩm hoặc đã bị nhiễm nấm đã làm cho những chiếc rễ này nó đã bị hư theo. Không vì những chiếc rễ bị hư này mà các bạn bỏ những cây hoa lan như thế này thì rất phí. Những chiếc lá này đã rất yếu, những chiếc lá đã bị héo. Sau đó các bạn cần kiểm tra và cắt bỏ những rễ hư này. Với những rễ này, các bạn cần kiểm tra thật kỹ, vì khi còn sót lại một vài rễ, nó sẽ ảnh hưởng đến quá trình hồi sinh của cây. Những cành hoa này nó sẽ không còn phát triển được nữa, nên các bạn sẽ cắt bỏ. Và những rễ tốt như thế này chúng ta sẽ giữ lại. Nó sẽ tạo điều kiện giúp cho rễ mới được phát triển nhanh và cây sẽ được hồi sinh trở lại rất tốt. Còn với những gốc hoa lan như thế này, các bạn cũng đừng bỏ đi. Khi chúng ta thực hiện hồi sinh bất kỳ một cây hoa lan nào, các bạn cần phải bỏ hết chất trồng này ra khỏi cây. Và cũng từ việc làm này, các bạn có thể thực hiện bằng cách trẻ hóa hoa lan theo cách này rất hiệu quả.
Sau đó chúng ta sẽ rửa cho thật sạch. Với bất kỳ một gốc hoa lan nào các bạn muốn hồi sinh nó được nhanh hơn thì chúng ta cần phải vệ sinh và làm cho thật sạch. Nó sẽ tạo điều kiện giúp cho rễ phát triển. Sau đó các bạn dùng một cái khăn sạch và chúng ta lau khô lại. Và cách làm này cũng sẽ hỗ trợ rất tốt khi những chiếc lá bị nấm hoặc bị côn trùng, thì nó sẽ làm tăng hiệu quả trong quá trình hồi sinh cây. Khi các bạn thấy phần này vẫn còn trắng và rất tươi thì những chiếc rễ như thế này nó sẽ giúp cho gốc cây hồi sinh rất tốt và dễ. Các bạn hãy sử dụng tỏi, và chúng ta dùng 4 tép tỏi. Tỏi có tính oxy hóa, kháng khuẩn và giúp cho những cây hoa lan phát triển được rất nhanh. Các bạn hãy cắt nhỏ ra. Và hãy cho tất cả tỏi này vào lọ. Các bạn cho vào 1 lít nước. Và chúng ta sẽ để sau 2 giờ. Các bạn sử dụng bột nghệ. Bột nghệ có tính kháng khuẩn khử trùng và nó rất tốt. Nó giống như bột quế, sẽ giúp cho những cây hoa lan của các bạn được hồi sinh và được phát triển rất nhanh. Hãy dùng 1 thìa. Cho vào 500 ml nước đun sôi. Các bạn hãy chờ cho nước này nguội. Và trong khoảng thời gian chờ nước nguội, các bạn sử dụng bình nhựa 5 lít và cắt giống như mình. Phần này chúng ta dùng để chứa nước và phần này dùng để làm chậu. Sau đó các bạn sẽ dùng mũi khoét và khoét những lỗ ở đây để giúp cho cây thoát nước được dễ dàng hơn.
và những lỗ xung quanh chậu. Các bạn có thể khoét những lỗ to hơn một tí vẫn được. Nhưng với cách làm này nó sẽ giữ chất trồng được tốt hơn. Sau khi nước nghệ đã nguội, bạn hãy lọc vỏ cặn. Sau đó chúng ta sẽ cho nước tỏi này vào chung. Nó sẽ tạo ra một dưỡng chất rất tốt cho hoa lan và những cây trồng khác. Sau đó các bạn sử dụng những miếng bông mềm và chúng ta sẽ lau lá. Cách làm này sẽ giúp cho những chiếc lá khi các bạn phục hồi lại thì nó sẽ không bị nấm, không bị côn trùng, và là một trong những chất hữu cơ rất tốt để giúp cho những cây hoa lan yếu và kém phát triển nó sẽ được hồi sinh xanh và tốt hơn. Sau đó các bạn có thể dùng ít bột nghệ và bôi vào những phần này của chiếc lá. Nó sẽ giúp cho chiếc lá sẽ được khô lại, phần này sẽ không bị nhiễm khuẩn. Hoặc là những phần đã cắt của cành hoa, các bạn cũng bôi vào đây. Các bạn sử dụng một ly nhựa và đặt gốc hoa lan vào đây. Và chúng ta sẽ đặt phần gốc này vào chung. Các bạn cho nước này vào. Và chúng ta sẽ để như thế này trong 25 phút. Nó sẽ giúp cho gốc cây này hồi sinh và cây hoa lan héo này sẽ được phát triển lại rất tốt. Một trong những cách để bảo vệ cho bộ rễ không bị thối và không bị nấm. Các bạn cũng có thể trồng lại với một cách bình thường nhất theo cách này. Sau đó các bạn sử dụng phần nước còn lại này để chúng ta chăm sóc cho những cây hoa lan khác. Các bạn có thể áp dụng cách làm này mỗi tháng 2 lần. Nó giúp cho những chiếc lá luôn được xanh, không bị nấm, không bị côn trùng. Và nó chính là chất hữu cơ giúp cho những cây hoa lan của các bạn phát triển bền vững theo thời gian. Nó tạo điều kiện giúp cho những chiếc lá non xanh hơn, khỏe hơn. Các bạn nhớ lau dưới mặt lá này. Và cũng là cách để loại bỏ bụi bẩn còn bám trên những chiếc lá rất hiệu quả. Khi các bạn sử dụng cách làm này, rễ sẽ phát triển rất tốt. Những chiếc rễ mới sẽ được hồi sinh. Hoa lan của các bạn sẽ được phát triển rất tuyệt vời theo cách này và nó được xanh tốt hơn. Cũng là điều kiện để giúp cho cành hoa phát triển.
Sau đó các bạn hãy tưới vào đây để bảo vệ cho chất trồng và rễ. Và cách làm này nó sẽ giúp cho rễ hoa lan không bị nấm. Cây khỏe mạnh, điều hòa tốt và rất xanh. Sau đó các bạn lấy những gốc hoa lan ra. Và đến lúc này, những chiếc rễ đã hấp thụ được những dưỡng chất có từ dinh dưỡng hữu cơ này. Và nó luôn bảo vệ cho những phần gốc này được hồi sinh rất nhanh và khỏe. Hãy để ở nơi mát trong 1 ngày. Và sau 1 ngày, khi các bạn thấy tất cả những chiếc rễ này nó đã được khô, và đây là lúc để chúng ta hồi sinh cây rất dễ. Và với cách làm này, nó cũng sẽ hạn chế thối nhũng trên hoa lan rất hiệu quả. Vì những chiếc rễ đã khô thì thối nhũng và nấm trên hoa lan sẽ ít đi. Các bạn sẽ trồng lại bằng gỗ thông. Và chúng ta sẽ đặt cả 2 cây hoa lan này vào chung. Sau đó hãy tưới nước trước để giữ ẩm cho chất trồng và rễ. Qua những lần sau thì các bạn sẽ không cần phải tưới nữa. Sau đó hãy cho nước vào đây. Và với cách trồng này, các bạn sẽ không cần phải tưới nước cho cây. Phần này nó sẽ hút nước lên để giúp cho phần gốc của cây ẩm nhưng không quá ướt. Đặt cây ở những nơi khô ráo, thoáng mát và có ánh sáng. Các bạn chỉ thường xuyên kiểm tra nước ở đây. Với cách làm này, nó sẽ giúp cho hoa lan hồi sinh và phát triển rất tốt. Chúng ta có thể tưới phun sương 7 ngày một lần, hoặc các bạn không cần phải tưới phun sương đều được. Và với cách làm này, nó sẽ giúp cho những cây hoa lan rất yếu và chậm phát triển của các bạn sẽ được hồi sinh. Nó sẽ luôn có được những chiếc rễ rất khỏe. Và những chiếc rễ này đang phát triển rất tốt. Dù là những cây yếu và chậm phát triển, khi chúng ta sử dụng phương pháp này, nó sẽ giúp cho hoa lan của các bạn được hồi sinh rất nhanh. Đây là những cây rất yếu và chậm phát triển. Và với cách làm đơn giản này, những cây hoa lan sẽ được hồi sinh. Một trong những cách đơn giản để các bạn giúp cho hoa lan phát triển được nhanh hơn.
Dù là cây đất yếu ớt thì rễ vẫn được phát triển rất tốt với cách làm này. Các bạn có thể xem thêm từ những cách mà mình đã có chia sẻ, và luôn có những phụ đề để các bạn lựa chọn. Vì trong độ ẩm luôn được duy trì tốt nên những chiếc rễ sẽ phát triển rất nhanh, và điều này sẽ khuyến khích giúp cho những cây hoa lan của chúng ta dù là yếu thì nó vẫn được hồi sinh xanh hơn, khỏe hơn. Một phương pháp rất tuyệt vời. Các bạn cũng có thể kiểm tra, và nếu nước ở đây bị quá bẩn chúng ta có thể thay. Và cũng từ những cách làm rất dễ này, nó sẽ giúp cho những cây hoa lan của các bạn được hồi sinh nhanh và dễ hơn. Cây sẽ luôn phát triển rất nhiều rễ khỏe mạnh. Những chiếc rễ luôn được hồi sinh tốt hơn từ những cách làm này. Và điều này rất tuyệt vời để các bạn có thể giúp cho những cây hoa lan dù yếu và chậm phát triển, nó vẫn có được rễ tốt hơn. Một trong những phương pháp tuyệt vời. Các bạn có thể xem thêm từ những cách mà mình đã có chia sẻ trên kênh. Khi chúng ta sử dụng trong một môi trường có độ ẩm luôn được duy trì tốt và rễ được hồi sinh, những gốc hoa lan vẫn phát triển được cây nhỏ. Một giải pháp rất tuyệt vời. Hy vọng từ những cách làm này sẽ giúp ích cho các bạn rất nhiều, để những cây hoa lan của chúng ta được tốt và khỏe hơn. Đừng quên like, chia sẻ, đăng ký kênh và nhấn chuông để tiện theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại. Chúc các bạn luôn thành công.